Mời quý vị và các bạn nghe đọc tiếp tập truyện Khi trái đất lên tiếng. Tập 5: Chiến tranh tâm linh và sự thật về những cơn bão. Sau khi mọi việc tạm khép lại, thầy thong thả bước về căn phòng nhỏ quen thuộc nằm phía cuối sân. Căn phòng vẫn giản dị như mọi ngày. Chiếc ghế tray cũ đặt sát bức tường, chiếc bàn gỗ nhỏ bên cạnh và ngọn đèn vàng tỏa ánh sáng dịu nhẹ. Các học trò lặng lẽ theo vào. Những gì vừa diễn ra ngoài sân còn khiến nhiều người chưa hết bàng hoàng. Ngọc nhanh nhẹn đi pha một ấm trà nóng. Làn hơi nước mỏng manh bốc lên trong không gian tĩnh lặng. Thầy ngồi xuống chiếc ghế tre quen thuộc. Ông đưa mắt nhìn một lượt các học trò đang ngồi kín căn phòng, rồi tự tốn hỏi: Các cô chú có biết vì sao hôm nay thầy phải dừng lại bức tường đó không? Một vài học trò khẽ gật đầu: Dạ, chúng con biết ạ. Thầy nhìn ra màn đêm ngoài cửa sổ. Gió đêm khẽ lay những tán lá, mang theo tiếng xào xạc rất nhẹ. Đây không phải là lần đầu tiên thầy nói đến chuyện này, nhưng đó là những điều quá lớn lao, vượt xa những gì con người quen nhìn thấy và suy nghĩ. Vì thế, ông vẫn thường nhắc lại, như muốn khắc sâu chúng vào tâm trí các học trò trước khi thời gian phủ lên mọi thứ lớp bụi lãng quên. Ông nhấp một ngụm trà rồi chậm rãi giải thích: Theo những dự báo mà người ta đưa ra, trong tương lai, trái đất có thể bước vào một giai đoạn đầy biến động. Nhiều khu vực ở Đông Nam Á, thậm chí cả một phần châu Á và các quốc gia ven biển sẽ phải đối mặt với những thay đổi rất lớn của thiên nhiên. Các học trò ngồi im. Ngọc ngồi phía trước, hai bàn tay đan vào nhau. Chí và Hiếu tựa lưng vào tường, ánh mắt không rời khỏi thầy. Tuyết, Thu, Toàn cùng những người khác cũng chăm chú lắng nghe. Không ai muốn bỏ sót dù chỉ một lời. Không chỉ là những thay đổi về khí hậu hay mực nước biển, còn có khả năng xuất hiện những tai biến địa chất khi những đợt bão mặt trời tác động mạnh đến trái đất. Giọng ông đều đều vang lên giữa căn phòng yên ắng lạ thường. Ông đặt chén trà xuống bàn, ngón tay khẽ gõ lên mặt gỗ đã nhẵn bóng theo năm tháng. Bên cạnh đó, vào những thời điểm một số hành tinh và thiên thể nằm gần như trên cùng một trục thẳng hàng, trường năng lượng của trái đất cũng có thể xuất hiện những biến đổi đáng kể. Nói đến đây, thầy đưa tay lên chậm chậm vẽ một đường trong không trung. Ánh mắt mọi người lập tức dõi theo cử động ấy. Theo những gì thầy nhìn thấy, khi những yếu tố đó cùng xuất hiện, lãnh thổ Việt Nam sẽ nằm ở vị trí chịu ảnh hưởng trực tiếp của một trục năng lượng giao cắt gần như vuông góc. Bàn tay thầy dừng lại giữa không trung. Sự cộng hưởng và va đập của các dòng năng lượng đó có thể tạo ra những tác động bất thường đối với khu vực này. Mọi người dường như nín thở. Trong ánh đèn vàng nhạt, nhiều gương mặt thoáng hiện vẻ suy tư. Ngọc khẽ nuốt khan. Hiếu hơi nhíu mày, như đang cố hình dung những điều vừa nghe. Còn Tuyết và Thu thì nhìn nhau trong thoáng chốc, rồi lại quay về phía thầy. Ông im lặng vài giây rồi tiếp tục: Chính vì vậy, hôm nay thầy phải nhờ đến sự trợ giúp của các trí tuệ ở những thế giới rất xa trong vũ trụ. Giọng ông trở nên nhẹ hơn. Và các em của thầy ở những thiên hà, ở những nền văn minh có trình độ phát triển cao hơn, cùng tham gia vào việc này. Không khí trong phòng dường như lắng xuống thêm một lần nữa. Bên ngoài cửa sổ, một cơn gió nhẹ thổi qua, làm tán lá khẽ rung lên. Họ không chỉ dựng một bức tường đơn thuần. Ông đưa tay vẽ một vòng cung lớn. Họ tạo nên một hệ thống năng lượng bao quanh lãnh thổ Việt Nam. Những cột năng lượng khổng lồ được cắm sâu xuống, đóng vai trò như các trụ định vị và neo giữ toàn bộ kết cấu. Đôi mắt ông ánh lên vẻ tập trung khi diễn giải. Bên cạnh đó, họ còn bổ sung những nguồn năng lượng khác nhằm gia tăng sự liên kết và độ ổn định của toàn bộ hệ thống, giống như gia cố thêm cho nền móng một công trình trước những tác động rất lớn từ bên ngoài. Nói đến đây, thầy lại đưa tay vạch một đường dài.
Lần này cánh tay ông kéo một mạch từ bên trái sang bên phải, như đang phác họa hình dáng của cả đất nước. Bức tường ấy được đặt dọc theo vùng biển của chúng ta, kéo dài từ Móng Cái đến tận Cà Mau. Giọng ông chậm rãi nhưng đầy sức nặng. Nó giống như một lớp chắn khổng lồ có nhiệm vụ giảm bớt những đợt sóng xung kích sinh ra từ các biến động lớn của đất trời và các va chạm địa chất, làm hạn chế những tổn thương có thể xảy ra đối với mảnh đất hình chữ X này. Không ai nói gì. Tiếng quạt quay đều đều trên trần nhà, tiếng lá cây xào xạc ngoài sân và tiếng nói trầm ấm của thầy. Tất cả hòa vào nhau tạo nên một bầu không khí rất đặc biệt. Các học trò chăm chú lắng nghe như nuốt từng lời. Trong ánh mắt họ hiện rõ sự tập trung, tò mò và cả những suy nghĩ không dễ gọi thành tên. Dù hiểu được bao nhiêu, dù tin được đến đâu, ai cũng có cảm giác rằng mình đang nghe kể về những điều vượt xa khỏi những giới hạn quen thuộc của tri thức con người hiện tại. Còn thầy vẫn ngồi đó trên chiếc ghế tre cũ kỹ, giọng nói đều đặn vang lên giữa đêm khuya, như đang cố truyền lại cho các học trò một điều gì đó mà ông cho là vô cùng quan trọng. Thầy tiếp tục. Theo cách hiểu của thầy, nếu sau này xảy ra những biến động lớn thật thì nhiều nơi có thể bị ảnh hưởng rất nặng, nhưng Việt Nam sẽ đứng vững. Ông nhắc lại lần nữa. Các quốc gia khác có thể gặp khó khăn, nhưng đất nước mình sẽ được bảo vệ. Ông gõ nhẹ ngón tay lên mặt bàn. Xét về mặt địa lý, Việt Nam có hơn 3.000 km bờ biển. Nếu chỉ nhìn bằng các yếu tố thông thường, đây là khu vực chịu tác động rất lớn từ biển cả khi có biến động địa chất. Các phòng lại chìm vào yên lặng. Hiếu ngập ngừng lên tiếng như là đang tự sự. Đúng là còn rất nhiều điều nằm ngoài khả năng lý giải của khoa học hiện nay, nhưng con người thường chỉ tin vào những gì mắt thấy, tai nghe và có thể chứng minh được. Thầy chậm rãi uống một ngụm nước rồi nói tiếp. Nếu một ngày nào đó những điều này trở thành hiện thực, thì cũng là lúc người ta hiểu rằng trong vũ trụ này không chỉ có riêng trái đất, và sự trợ giúp từ các thế giới khác là điều hoàn toàn có thật. Thu bỗng ngồi thẳng người lên, dường như những lời của thầy vừa gợi lại trong cô một chuỗi ký ức kéo dài suốt nhiều năm. Nghe thầy nói, con đã nhớ đến những mùa bão trước. Mọi người quay sang nhìn cô. Có những cơn được dự báo là siêu bão, sức tàn phá khủng khiếp. Các chuyên gia khí tượng trong nước và quốc tế đều cảnh báo rất nghiêm trọng. Nhưng rồi đến phút cuối cùng lại suy yếu rất nhanh, có cơn tự tan thành áp thấp, có cơn giảm cấp bất thường. Đúng rồi, Hiếu lập tức hưởng ứng. Anh nhìn mọi người rồi bật cười. Hồi đó ai cũng ngạc nhiên, bão đang mạnh như thế mà vào gần bờ lại suy yếu hẳn, nhất là những trận bão cuối năm ngoái. Trên mạng người ta còn nói vui rằng sau khi sát nhập các tỉnh, bão cập nhật bản đồ không kịp nên cứ loay hoay ngoài biển. Toàn cười khoái chí, gật đầu liên tục. Đúng thế, lúc đó mạng xã hội còn đùa chuyện ấy suốt. Chí tiếp lời. Một lần thì còn có thể gọi là ngẫu nhiên, nhưng chuyện đó xảy ra quá nhiều lần, nhiều năm rồi nhỉ. Anh ngừng lại một chút rồi nói. Hết cơn bão này đến cơn bão khác đều được dự báo rất nguy hiểm, nhưng cuối cùng lại suy giảm đi rất nhiều so với dự báo ban đầu. Tuyết ngước nhìn thầy, trong mắt cô vẫn còn nguyên vẻ suy tư. Lúc đó con luôn có cảm giác như đang tồn tại một sự bảo vệ nào đó mà mình không nhìn thấy được. Cô mỉm cười. Nhiều người ngoài kia chắc cũng từng nghĩ như vậy, chỉ là họ không biết phải giải thích thế nào thôi. Thu nhìn Tuyết vẻ hưởng ứng, rồi nhìn sang thầy. Còn bọn con thì khác. Giọng cô trùng xuống vì xúc động. Bọn con may mắn được chứng kiến tất cả những điều đó, từ lúc thầy xử lý trước khi bão vào đất liền cho đến suốt hành trình nó di chuyển. Có những ngày bọn con gần như nín thở theo từng bản tin dự báo. Rồi mắt Thu ánh lên vẻ thích thú. Và rồi khi cơn bão suy yếu hoặc đổi hướng, cả nhóm lại vui mừng vỡ òa
như vừa trút được một tảng đá trong lòng. Thầy mỉm cười, khẽ gật đầu trước những lời của học trò. Ông nâng chén trà lên, hơi nước nóng bay lững lờ trước mặt, hòa vào ánh đèn vàng nhạt trong căn phòng nhỏ. Nói ra điều này thì phần lớn mọi người sẽ không tin đâu. Các cô chú còn nhớ những cơn bão mới xảy ra vào cuối năm 2025 chứ? Cả căn phòng lập tức xôn xao. Mọi người đưa mắt nhìn nhau. Ký ức về những ngày theo dõi bão gần như lập tức hiện về. Thầy đặt chén trà xuống bàn. Khi đó có nhiều dự báo cho rằng cuối năm 2025 sẽ xuất hiện những đợt thiên tai rất lớn. Việt Nam cũng nằm trong khu vực chịu ảnh hưởng. Thầy trầm ngâm một chút rồi nói tiếp. Nhưng những gì các cô chú nhìn thấy bên ngoài chỉ là kết quả cuối cùng, còn phía sau là rất nhiều việc đã được thực hiện. Ông đưa tay vẽ một vòng tròn trong không khí. Khi một cơn bão đi vào Biển Đông, các trí tuệ ngoài trái đất đã xử lý theo cách riêng của họ. Trước hết là đưa năng lượng lạnh vào tâm mắt bão, sau đó tạo chuyển động quay ly tâm với tốc độ rất lớn, khoảng 25 đến 30 tỷ vòng trong một phút. Mấy học trò ngồi gần vô thức mở tròn đôi mắt. Dù đã nghe qua nhiều lần, mỗi lần nghe lại họ vẫn khó hình dung nổi tốc độ ấy lớn đến mức nào. Thầy tiếp tục. Khi tốc độ quay đạt đến mức đó, các thể hơi nước, thể gió, thể áp suất bên trong cơn bão sẽ thay đổi trạng thái liên kết. Chúng tạo ra những liên kết nano điện tích và dần hình thành các khối đặc rơi xuống biển. Khi đó sức mạnh của cơn bão giảm đi rất nhiều, cuối cùng chỉ còn lại là phần hoàn lưu. Ông nhìn mọi người rồi nói tiếp. Đồng thời tốc độ quay lớn cũng làm cho cơn bão di chuyển chậm lại, thậm chí có thể đứng yên trong một khoảng thời gian nhất định. Căn phòng lặng đi. Ai cũng biết rằng mình đang nghe những điều rất khác với những kiến thức thông thường. Thầy đưa mắt nhìn mọi người rồi chậm rãi nói tiếp. Các cô chú chắc còn nhớ, tháng 11 năm 2025 xuất hiện liên tiếp 2 cơn bão. Bão số 13 ở Biển Đông, bão số 14 tiến về Philippines. Ông như đang nhìn vào một tấm bản đồ vô hình. Lúc đó khoảng cách giữa 2 cơn bão là 2.600 km. Bão số 14 cách đất liền Philippines 2.100 km. Bão số 13 cách đất liền Việt Nam khoảng 700 km. Các học trò chăm chú lắng nghe. Các em của thầy từ các thiên hà đã cho xoay ly tâm đồng thời cả 2 cơn bão. Mục đích là để năng lượng của chúng triệt tiêu lẫn nhau. Ngọc khẽ gật đầu. Anh nhớ rất rõ những ngày đó. Nhớ những đêm gần như thức trắng cùng thầy theo dõi từng thay đổi trên bản đồ thời tiết. Thầy đưa tay xoay tròn. Sau đó họ tiếp tục tăng cường năng lượng lạnh vào tâm cả 2 cơn bão, đồng thời duy trì tốc độ quay rất lớn để các thành phần bên trong tiếp tục liên kết nano điện tích và chuyển thành khối đặc. Thầy ngừng vài giây. Việc quay ly tâm cũng giúp cho cơn bão đứng yên, di chuyển chậm lại hoặc chuyển hướng về phía Tây Nam. Thu chăm chú hỏi. Mục đích là để giảm tác động vào đất liền phải không thầy? Đúng rồi. Thầy gật đầu và nói tiếp. Điều quan trọng nhất là làm cho phần lớn lượng mưa được giải phóng trên biển. Nếu mưa ngoài biển thì đất liền sẽ giảm áp lực rất nhiều. Tuyết ngồi yên. Ánh mắt cô xa xăm, vẻ suy tư hiện rõ trên gương mặt như đang lần theo những ký ức về mùa bão năm ngoái. Thầy kể tiếp. Sau đó, đến đầu tháng 12 năm 2025 lại xuất hiện bão số 15. Ông nhấp tiếp một ngụm trà đã nhạt. Thời điểm mới hình thành, cơn bão nằm ở phía đông Philippines khoảng 260 km. Nhiều dự báo cho rằng nó có khả năng đi vào khu vực Phú Yên, Việt Nam. Chí bất giác ngồi thẳng lưng hơn. Anh nhớ rất rõ cơn bão này. Gió không quá lớn, nhưng lượng mưa rất nhiều. Có những ngày cả nhóm gần như dõi mắt theo từng bản tin dự báo, chờ xem đường đi mới nhất của nó. Thầy nói. Vùng ảnh hưởng mưa trải dài từ Huế vào tận Cà Mau. Không khí trong phòng lại trầm xuống. Thầy tiếp tục. Các trí tuệ ngoài trái đất tiếp tục hỗ trợ thầy đưa năng lượng lạnh vào tâm bão và duy trì chuyển động quay ly tâm tốc độ lớn hơn.
Ông đưa mắt nhìn mọi người. Nhưng mục tiêu lúc đó không phải là làm cơn bão tan ngay. Điều quan trọng hơn là giữ nó di chuyển thật chậm, thậm chí đứng yên ngoài biển đủ lâu để hút và giải phóng phần lớn lượng mây trước khi vào đất liền. Mục đích là để nó hút mây trong toàn khu vực và mưa hết ngoài biển, phải không thầy? Toàn khẽ hỏi. Đúng vậy, thầy gật đầu. Lượng mây dồn về cơn bão số 15 lúc đó rất lớn. Vì thế họ vẫn duy trì tốc độ quay cao, giữ cơn bão ngoài biển càng lâu càng tốt để mưa hết ngoài biển trước. Ông đưa tay chỉ về phía xa. Đồng thời cùng giảm lượng mây từ phía Ấn Độ Dương kéo sang. Cả căn phòng im phăng phắc. Họ tiếp tục duy trì quy trình ấy. Hết đợt mây này đến đợt mây khác đều được kéo ra biển để giải phóng. Cuối cùng chỉ khoảng 2 ngày sau, lượng mây giảm mạnh. Hết đợt mây thì cơn bão cũng tan dần. Ngọc khẽ thở ra. Cảm giác căng thẳng của những ngày ấy dường như vẫn còn nguyên trong ký ức anh. Thầy ngã người ra sau chiếc ghế tre quen thuộc. Ngoài sân, tiếng côn trùng vẫn đều đều vang lên. Người ta thường chỉ nhìn thấy kết quả cuối cùng. Họ thấy cơn bão yếu đi, thấy thiệt hại giảm xuống và cho rằng đó là diễn biến tự nhiên. Ông nâng chén trà lên. Điều đó cũng tốt thôi. Rồi ông bật cười. Chứ nếu thầy đi giải thích với các trung tâm khí tượng rằng có các trí tuệ ở những thế giới rất xa đang hỗ trợ xử lý bão, thì chắc họ đưa thầy đi khám sức khỏe mất rồi. Tiếng cười vang lên khắp căn phòng. Ngay cả những người đang chăm chú nhất cũng phải bật cười theo. Không khí bỗng nhẹ hẳn đi. Nhưng rồi thầy lại trở nên nghiêm túc. Ông nhìn mọi người bằng ánh mắt sâu lắng. Điều quan trọng không phải là mọi người có tin hay không. Ông nói chậm rãi. Điều quan trọng là nếu có thể giảm bớt tổn thất cho con người, giảm bớt đau thương cho đồng bào, thì việc đó đáng để làm. Căn phòng lại yên lặng. Một lúc sau, thầy nhìn ra khoảng tối ngoài cửa sổ. Ánh mắt ông trở nên xa xăm. Các dự báo khi đó đều cho rằng cuối năm 2026 và những năm tiếp theo sẽ còn nhiều thiên tai lớn. Việt Nam vẫn sẽ phải đối mặt với rất nhiều thử thách. Ông cười nhẹ. Nhưng việc của chúng ta là cố gắng giảm thiệt hại đến mức thấp nhất có thể. Ngừng một lát, thầy khẽ lắc đầu, giọng trầm xuống mang theo chút bất lực và xót xa. Còn chuyện thủy điện xả lũ thì thầy chịu. Cả căn phòng lặng đi trong giây lát. Không ai nói thêm điều gì. Ai cũng hiểu ý nghĩa ẩn sâu câu nói ấy. Bên ngoài cửa sổ, gió đêm vẫn miên man thổi qua những tán cây. Còn bên trong căn phòng nhỏ, mỗi người theo đuổi một dòng suy nghĩ riêng. Những điều vừa nghe được vẫn lặng lẽ vang lên trong tâm trí họ. Một lúc lâu sau, thầy mới khẽ lên tiếng. Người ta vẫn thường nhắc đến chiến tranh tâm linh, nhưng thực chất bộ mặt của nó như thế nào thì rất ít người hiểu rõ. Ánh mắt ông hướng ra màn đêm, sâu thẳm, xa xăm. Có những cuộc chiến không có tiếng súng, không giới tiếng, không ai nhìn thấy. Ông dừng lại vài giây. Thiên tai là một phần của những cuộc chiến ấy. Một khoảng lặng bao trùm căn phòng. Rồi bất ngờ, thầy quay sang nhìn từng người một. Nhưng các cô chú có biết vì sao Việt Nam luôn được bảo vệ không? Câu hỏi khiến tất cả cùng sững lại. Những ánh mắt đầy tò mò và suy nghĩ đều dồn về phía ông, chờ đợi. Hết tập 5. Các bạn hãy đón chờ tập cuối. Vì sao Việt Nam được bảo vệ?